Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 13, Trương Tiểu Phàm và Bích Giao rốt cục cũng thoát được khỏi hang động trong sự vui sướng. Tối đó, Tiểu Phàm đã làm món tủ của mình cho nữ nhân ma giáo ăn, cả hai đã trải qua một đêm vô cùng bình yên. Sáng sớm hôm sau, vết thương trên người hắn cũng đã hồi phục. Lúc này, Tiểu Phàm nói lời chia tay Bích Giao để trở về Đại Trúc Phong. Tiểu Phàm hơi giữ người một chút, nói tiếp: lúc bên trong lòng núi, cô đã chiếu cố ta, cứu ta, ta trong lòng vô cùng cảm kích. Phần ân tình này, ngày sau có duyên, ta tự nhiên có thể báo đáp cho cô. Bích Giao run run nhìn bóng dáng lờ mờ của mình đang phản chiếu dưới làn nước trong vắt, khẽ khẽ lẩm bẩm: báo đáp ta ư? Ngươi làm thế nào để báo đáp cho ta? Cũng trong lúc này, tại Thanh Vân Môn, Lục Tuyết Kỳ đang quỳ rạp xuống trước mặt sư phụ của nàng. Từ sau khi trở về khỏi vạn bức cổ quật, nàng vẫn vì chuyện của Trương Tiểu Phàm mà canh cánh trong lòng. Giờ đây, đã qua nhiều ngày không có tin tức của hắn, khiến Lục Tuyết Kỳ trở nên suy sụp. Trở lại với Bích Giao, sau khi nhìn bóng lưng Trương Tiểu Phàm rời đi, nàng quay trở lại đống than hôm qua, vẫn còn cùng hắn vui vẻ. Giờ đây, tâm trạng của nàng có chút khó hiểu. Cũng chẳng biết bao lâu đã trôi qua, đến khi nàng chợt phát hiện, dường như cảm thấy một mùi vị đại hung nào đó nên không dám cất tiếng. Sau đó, nàng cảm thấy một bóng đen di chuyển chậm chậm từ phía sau lưng nàng, bao phủ lấy nàng. Bích Giao vội vã quay đầu lại, run run nhìn người phía sau lưng mình. Một lúc lâu sau, đột nhiên tức tưởi kêu lên: cha! Rồi lao vào trong lòng người đó. Ma ảnh đó hình như cũng ngạc nhiên, như thể là vốn không nghĩ rằng Bích Giao có thể có hành động như vậy. Chỉ là ông ta nhìn thấy con gái thoát khỏi đại nạn, nỗi vui sướng ấy quả thật cũng không giấu được nữa. Lúc này, Trương Tiểu Phàm đã đi quá nửa ngày, hắn dừng chân tại một quán trọ uống nước. Vừa lúc Vạn Nhân Vãng cũng nghỉ chân tại đây, nhất thời cả hai chào hỏi nhau, nói chuyện khách khí vài câu. Thế nhưng Vạn Nhân Vãng lai lịch không rõ ràng này, vậy mà cái gì cũng biết. Nói chuyện một hồi, hắn còn biết rõ lai lịch của Thiêu Hỏa Côn trong tay Trương Tiểu Phàm. Bí mật Trương Tiểu Phàm chôn chặt ở nơi sâu thẳm nhất trong lòng, hôm nay cuối cùng đã bị người này nói ra. Nỗi kinh hãi không hề nhỏ, chỉ cảm thấy trong đầu o, quả thật không nói được câu nào cả. Trương Tiểu Phàm mỗi lúc một kinh hãi, gần như ngay cả đến hơi thở cũng ngưng lại. Nhưng trong thâm tâm có một âm thanh dường như đang cười lạnh lạnh, nói: người đã sớm biết rồi, người đã sớm biết rồi. Thanh cô này tà khi ấy, tự nhiên là tà vật của ma giáo. Vạn Nhân Vãng nói tiếp: cây hắc bổng này vốn là một đại hung vật trời sinh, tên gọi nhiếp hồn, nhưng không phải là vật của ma giáo. Mấy nghìn năm nay chưa hề xuất thế, chỉ thấy duy nhất có ghi lại trong sách cổ, Trương Tiểu huynh phúc duyên thâm hậu, không ngờ có được hai vật chí bảo của thế gian. Trương Tiểu Phàm hoang mang tột độ, hắn thật sự vẫn không thể nào chấp nhận được sự thật này. Cũng không biết trôi qua bao lâu, sắc mặt của Trương Tiểu Phàm vốn đang từ vẻ lo lắng, vật lộn, thống khổ, dần dần bình tĩnh trở lại. Hắn chậm chậm đưa tay ra, nắm lấy thanh Thiêu Hỏa Côn trên mặt đất và rời đi. Vạn Nhân Vãng thấy hắn đi theo hướng bắc, định trở về Thanh Vân Môn, bèn lên tiếng: người vẫn không biết sao, ngày nay ma giáo đã quật khởi lần nữa, thế lực lan rất rộng. Gần đây đã tụ họp trên Lưu Ba Sơn ở Đông Hải, Thanh Vân của ngươi đã đi không ít người, cùng với các môn phái khác hội họp ở đó. Sợ rằng đã có một trường đại chiến rồi, người tại sao không đi mà xem? Trương Tiểu Phàm nghe thấy thế cũng rời đi, thế nhưng hắn bỏ đi chưa lâu, từ sau cây đại thụ xuất hiện ba bóng người. Người đi đầu là Vạn Nhân Vãng, một người là ông chủ quán trà, người còn lại là người sẽ khiến Trương Tiểu Phàm nhất định sẽ hết sức kinh ngạc khi nhìn thấy ma giáo thiếu nữ Bích Giao. Vạn Nhân Vãng nhìn về hướng đông, khẽ khẽ gật gù, khóe miệng lộ ra nét mỉm cười, nói: gã thiếu niên này tính cách quật cường, tâm trí kiên định, có mấy phần giống ta khi còn trẻ. Ông chủ quán trà đứng bên cạnh ông ta, lúc này sớm đã không còn trong bộ dạng của một ông lão nữa, hai mắt xạ tinh quang, thần thái uy mãnh, nói: tông chủ, vật hắn cầm trong tay vốn là trọng bảo của ma giáo chúng ta, tại sao không lưu hắn lại? Vạn Nhân Vãng đối với việc bị người ta gọi là tông chủ thì hết sức thản nhiên, chỉ lãnh đạm nói: Phế Quyết Châu và nhiếp hồn chẳng biết vì lý do gì, không ngờ đã bị tinh huyết của gã thiếu niên ấy dung hợp trở thành một vật huyết luyện. Ngoại trừ thiếu niên ấy, ngày nay chẳng có ai khác có thể khu dụng pháp bảo ấy, chúng ta có chiếm lấy cũng vô dụng mà thôi. Vạn Nhân Vãng quay sang nhìn Bích Giao, thần sắc trên khuôn mặt vô cùng nhu hòa, nói: Bích Giao, còn thấy gã thiếu niên ấy thế nào? Khiến mặt nàng đỏ bừng lên. Vạn Nhân Vãng cười ha hả rồi nói: gã thiếu niên ấy rất được, chỉ là từ bé đã nhiễm nặng cái thói của Thanh Vân Môn, muốn hắn gia nhập thánh giáo của chúng ta, với bản tính quật cường của hắn chỉ sợ khó khăn vô cùng. Bích Giao sắc mặt tức thì ảm đạm, lặng lẽ thở dài. Vạn Nhân Vãng đưa tay ra, khẽ khẽ xoa đầu con gái, mỉm cười nói: tuy vậy hắn đã giải khai được tâm sự chất chứa trong lòng con bao nhiêu năm, khiến cho cha con chúng ta lại hòa thuận, mối ân tình đó chúng ta nhất định phải trả. Đến đây thì cũng hết tập 14 Chu Tiên 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.